chào quý cô chú anh chị và các em đã quay trở lại với kênh Tâm Thảo Vlog. Từ thời xa xưa, Việt Nam của chúng ta đã có rất là nhiều những cái bài đồng dao. Và từ những cái bài đồng dao ấy lại tạo thành những trò chơi dân gian và là ký ức tuổi thơ của biết bao người. Thế nhưng ẩn đằng sau những cái bài đồng dao ấy lại là những cái bí ẩn rùng rợn mà có lẽ ít ai biết đến. Và bài đồng dao sau đây cũng sẽ là một minh chứng cho những gì Thảo đã nói ở trên. Việt Nam mình thời xưa vào cái thời còn khá là nghèo nàn đó mọi người, thì đa số các gia đình người ta rất là khó khăn cũng như là khá là nghèo luôn á, và hầu hết các gia đình đều khá là đông con. Ở cái gia đình này cũng vậy, họ có với nhau đến tận 8-10 con lận. Tuy nhiên người chồng thì cứ đau ốm bệnh tật liên miên, cho nên ông ấy cũng không có đi làm gì để giúp đỡ vợ con cả, suốt ngày cứ nằm ở nhà thôi. Mọi gánh nặng cơm áo gạo tiền rồi chăm sóc con cái đặt hết lên vai của người phụ nữ. Cho nên bà ấy suốt ngày quần quật với việc buôn bán kiếm tiền để lo cái ăn cái mặc cho gia đình, rồi lo thuốc thang cho chồng cho con nữa. Cho nên cô ấy không có quan tâm nhiều đến các con của mình đâu. Về phần các con thì những cái đứa lớn mọi người, nó đi chăn trâu nè, chăn bò, chăn dê, hoặc là nó đi ra đồng bắt cua, mò ốc, rồi nó đi bắt ếch, hoặc là nó đi hái rau, làm ruộng, làm vườn cho người ta. Những cái đứa nhỏ hơn thì nó được bán vào những cái gia đình phú hộ để làm việc cho họ kiếm tiền. Cuộc sống nó vốn dĩ nó khó khăn là thế. Tuy nhiên cả gia đình này, các anh em nó rất là thương nhau luôn á. Và về phần người mẹ thì suốt ngày bận bịu với công việc thôi, cho nên bà ấy cũng không có quan tâm nhiều đến các con của mình. Có một ngày con bé Tư nó nói với mẹ mình mẹ ơi, con hay thấy có một người đàn ông mặc một bộ đồ đen hay đứng trước cửa nhà mình và đi theo các anh chị mỗi khi các anh chị đi ra ngoài đồng Ba mẹ nghe nói như vậy thì cũng không có quan tâm gì nhiều đến lời con mình. Bà ấy chỉ dặn các con mình là nếu như thấy người lạ mà họ có rủ rê hay kêu đi đâu thì tuyệt đối không đi theo người lạ là được. Mọi chuyện tưởng chừng như khá là bình thường. Tuy nhiên nếu như ngày hôm đó bà ấy chịu để ý nghe những lời con mình nói thì có lẽ mọi chuyện sẽ không đi quá xa đến như vậy. Đến một ngày hung tin xảy đến cho gia đình này. Hàng xóm chạy về báo bả là con trai thứ hai của bả đã chết ở ngoài đồng ruộng rồi. Bà hớt ha hớt hải chạy ra ngoài, thì khi mà bà đến nơi bà thấy con mình nằm úp mặt xuống cái vũng nước ở ngoài ruộng mọi người. Và cái chết này nó khá là kỳ lạ. Kỳ lạ ở chỗ là xung quanh khá là khô ráo, chỉ có một cái vũng nước nhỏ người ta đào để mà tưới những cái thửa rau xung quanh thôi. Nó khá là nhỏ thôi mọi người, không thể nào mà đứa bé mà nó lớn như vậy mà nó có thể úp mặt xuống đó mà nó chết nghẹt được. Gia đình này về phần thì cũng khá là nghèo với lại đông con, rồi cộng thêm cái tai họa đó nó ập tới nữa, cho nên về cái chết của cái thằng con trai thứ hai này hầu như cũng không có được điều tra tới nơi tới chốn, và mọi chuyện được cho vào quên lãng. Tuy nhiên sau khi đám tang của thằng hai được khoảng 1 tuần thôi thì gia đình này lại tiếp tục đón chuyện buồn nữa. Ngày hôm đó thì cái đứa con thứ 5 nó đột nhiên nó chạy từ ngoài đồng ruộng về hớt ha hớt hải nó mới vào nói với mẹ nó: mẹ ơi ra cứu anh cả đi. Bà bỏ hết công việc chạy ra. Đến nơi thì bà thấy con mình đang nằm thôi thóp. Đem thằng bé về thì hơi thở của nó rất là yếu rồi. Nhà thì lại nghèo, mới vừa lo đám tang cho thằng hai xong, cho nên nhà cũng cạn kiệt, đâu còn tiền để mà mời thầy lang mọi người. Hàng xóm xung quanh mặc dù người ta nghèo thật tuy nhiên tình làng nghĩa xóm, cho nên họ cũng gom góp lại để mà giúp đỡ gia đình này, mời thầy lang đến cứu thằng bé. Khi mà thầy lang đến nơi, chẩn đón rồi hốt thuốc cho nó uống nhiều ngày, nhưng mà bệnh tình của nó càng lúc càng nặng hơn, nó không có thuyên giảm, nó vẫn rất là yếu luôn
Bà con chòm xóm thì hết người này đến người khác đi đến hỏi thăm trông nom nó. Và trong số đó có một bà ở cuối làng đi đến hỏi thăm. Bà ấy mới nói với người mẹ rằng là ta thì mắt đã mù từ lâu, nhưng ta có thể thấy và biết những gì mà những người sáng mắt người ta không thể nào mà thấy được. Nghe như vậy thì bà mẹ mới nói bà ơi, bà có cách nào giúp gia đình con không? Gia đình con khổ quá bà ơi. Thì lúc này bà lão mới nói cái đứa con thứ 5 trong gia đình này, cái mạng của nó là mạng đột trưởng. Tức nghĩa là cái số mệnh của nó sinh ra đáng lẽ nó là đứa con lớn trong nhà, tuy nhiên nó lại là đứa con thứ 5, cho nên tất cả những cái anh chị mà đứng trước nó thì cái số mệnh sẽ không có thọ, nhất là những cái đứa con trai Vả lại ở ngoài đồng ruộng thì có rất là nhiều ma quỷ lẩn quẩn, cho nên chính vì vậy bị bắt hồn đi đó là một chuyện hiển nhiên. Nghe bà lão nói xong thì bà mẹ lúc này mới nhớ đến lời của đứa con thứ 4 mình nói thì bà cũng có kể lại cho bà lão này nghe. Thì bà lão mới nói vậy là đúng rồi, nó đã bị bắt hồn đi rồi đó. Cái thằng con trai cả này nó may mắn thoát chết là bởi vì nó được tổ tiên ông bà này cứu lấy. Bà mới hỏi gia đình này có ai mà chết đột ngột cả họ hay không? Bà mẹ ngồi suy nghĩ một lát sau thì bà mới nói ngày xưa ở bên gia đình chồng thì có gia đình cậu mợ do nổ bom cho nên chết hết cả nhà. Bà lão mới nói vậy là đúng rồi, cậu mợ đã cứu thằng bé đó. Hãy ngay lập tức làm một mâm lễ dâng lên rồi khấn vái cậu mợ để mà cứu lấy mạng thằng bé. Cái thằng bé này nó vẫn chưa qua hết được nguy hiểm, những cái vong hồn ngoài kia đang trực chờ để mà bắt hồn nó đi đó. Nghe bà lão nói xong, bà mẹ khóc rất nhiều và khẩn xin bà lão giúp đỡ mình thì bà lão mới cho người mẹ này một cái phương thuốc bí truyền. Bà ấy mới nói phương thuốc này rất là công dụng, cô hãy cho thằng bé uống đi và nhớ khấn vái cậu mợ để cậu mợ giúp đỡ phù hộ cho nó tai qua nạn khỏi. Tuy nhiên trong cái phương thuốc của bà lão này lại khá là kỳ lạ, nó có một vài cái điều mà khiến cho người mẹ phải khó khăn trong cái việc tìm thuốc để mà bào chế ra để mà cho con mình uống đó chính là đầu tiên sẽ cần cái mảnh sừng dê mọi người. Cái thứ hai là cần da cóc nè. Cái thứ ba là cần máu màu gà trống Về phần máu màu gà trống thì bà ấy có thể hy sinh cái con gà trống già ở phía sau nhà làm thuốc cho con mình cũng được. Tuy nhiên sừng dê nè rồi da cóc thì kiếm đâu mà ra. Ngày xưa mà mọi người, những cái người nông dân nghèo thì người ta làm việc có nổi con dê để mà lấy sừng để mà làm thuốc cho con. Bà ấy buồn rầu rất là nhiều luôn Thế nhưng ngày hôm sau thì đột nhiên con bé Tư nó chạy hớt hải về, nó mới nói với mẹ nó mẹ ơi, con đã có sừng dê để làm thuốc cứu anh cả rồi. Bà mới hỏi sừng dê ở đâu ra. Nó mới kể đột nhiên hôm nay hai con dê đực của nhà phú ông nó đánh nhau kịch liệt. Hai con đó nó lao đầu vào trong vách núi, cái sừng của nó bị kẹt vào đó và nó bị gãy. Phú ông khi mà ra đến nơi chỉ xem hai con dê nó có bị thương hay gì không, chứ không có để ý gì đến cái sừng của nó bị gãy. Cho nên con bé Tư nó tranh thủ lúc mọi người không để ý, nó mới lấy một ít sừng dê về để làm thuốc cho anh nó. Bà mẹ và những cái người con cũng như người cha mừng lắm mọi người. Tuy nhiên lúc này vẫn còn thiếu một phương thuốc, đó chính là da của con cóc Da con cóc thì thật sự ngày xưa khá là khó kiếm. Người ta hay ra đồng để bắt ếch hay là bắt nhái thôi, chứ về phần cóc thì hơi khó bắt một chút xíu. Vả lại từ khi mà cái thằng thứ hai nó chết rồi đến tai nạn của thằng cả, bà ấy không cho con mình đi ra ngoài vào lúc đêm khuya. Đến chiều là bà ấy đã nhốt hết các con của mình trong nhà rồi. Đến sáng hẳn bà mới mở cửa cho các con mình ra ngoài. Cho nên đâu có cơ hội để đi ra ngoài để mà bắt cóc đâu. Cả nhà đang ngồi suy nghĩ tìm cách thì đột nhiên nghe bên tai thấy có tiếng cóc kêu nha. Con bé Ba nó vội chạy xuống phía sau nhà. Nó
nó mới phát hiện ở trong cái túi ếch nhái mà nó bắt mấy đêm trước á, mà nó chưa kịp đem ra chợ bán, đang còn rộng ở phía sau nhà á mọi người. Nó mở ra thì nó thấy có một con cóc nhỏ ở trong đó đó. Nó mừng quá chạy kêu anh chị và mẹ nó xuống. Mẹ nó thấy như vậy thật sự rất là mừng rỡ, bởi vì đã có đủ nguyên liệu để bào chế ra thuốc để mà cứu thằng Cả rồi. Sau khi mà đã có đủ nguyên liệu rồi thì bà mẹ bắt đầu bào chế thuốc để cho con mình uống. Quả thật đúng như lời mà bà cụ đã nói luôn á. Khi mà thằng bé nó uống thuốc này xong, dần dần sắc mặt hồng hào, hơi thở đều đặn hơn và nó cũng ngày một khỏe hơn. Khi mà nó tỉnh lại á thì bà mẹ có hỏi là cái ngày hôm đó đã xảy ra chuyện gì mà đến mức độ nó bị nặng đến như vậy. Thằng bé lúc này nó mới từ từ kể lại cho mẹ nghe. Nó nói rằng là hôm đó khi mà nó cùng với các em của nó đi ra đồng để mà bắt ếch á, lúc mà tản ra tách nhau ra đi riêng á mọi người, thì nó thấy có một cái người đàn ông rất là lạ mặt, trạc tuổi trung niên rồi, mặc nguyên một bộ đồ đen. Ông ấy có nhờ nó múc nước giùm ổng để mà ổng tưới một cái thửa rau xung quanh nhà ổng ấy. Thì nó lúc này nó có nghĩ lại lời mẹ nó dặn á. Mẹ nó có dặn nó trước á, là nếu như gặp người lạ thì không có được đi theo họ thôi, chứ về phần giúp đỡ người ta thì nó nghĩ đây là việc tốt, nó nên làm. Với lại mẹ nó cũng không có căn dặn là không có được giúp đỡ người lạ, cho nên nó quyết định giúp ông ấy. Trong lòng nó cũng thấy sao lạ vậy, nửa đêm nửa hôm mà ông ấy cần múc nước để mà tưới rau để làm gì. Nghĩ là nghĩ như vậy thôi, nhưng do con nít mà mọi người, nó cũng không có suy nghĩ sâu xa được gì nhiều. Nhưng khi mà nó vừa mới cúi xuống để múc nước á, thì đột nhiên có một ai đó ở phía sau á đẩy mạnh, khiến cho nó úp mặt xuống cái ao và nó ngày một liệm dần. Khi mà nó tỉnh dậy á thì nó thấy nó đang đi theo cái người đàn ông mặc đồ đen kia. Xung quanh á thì cảnh vật rất là lạ luôn á. Nó mới hỏi ổng á: "Bác ơi, mình đang đi đâu vậy?" Ông ấy vẫn không trả lời nó. Lúc này ông ấy đi ngày một nhanh hơn. Nó sợ quá, nít mà xung quanh đường thì tối nè, rồi lạ nữa, không có quen biết ai hết, chỉ có ông ấy đi phía trước thôi, cho nên lúc này nó cũng không có dám quay ngược để mà đi về. Nó cứ đi theo ông ấy và mỗi lúc nó đi nó cảm giác một xa hơn. Và thằng bé này nó cứ đi như vậy cho đến lúc nó đến một cái cổng rất là to luôn á. Xung quanh thì mây che rất là nhiều. Nó mới gặp hai người, một người đàn ông và một người phụ nữ, tự xưng là cậu mợ của cha nó, tức nghĩa nó kêu bằng ông bà. Hai người này mới hỏi là con có muốn về với ba mẹ, với các em hay không? Nó mới trả lời dạ thưa có, ông bà cho con về với ba mẹ với các em đi, con không có muốn ở đây nữa đâu. Khi mà nghe thằng bé nói như vậy, hai ông bà này mới nắm tay nó quay lại chạy thật nhanh. Và khi mà nó chạy nó cảm giác ở phía sau lưng của nó có rất là nhiều người chạy để mà đuổi theo nó. Đột nhiên lúc này nó tỉnh dậy thì nó thấy nó đang nằm ở nhà rồi. Sau khi mà nghe con mình nó kể lại, cộng thêm với việc những gì mà bà lão nói, rồi thêm cái lời của con bé Tư nó kể nữa, thì bà mẹ càng thêm khẳng định các con của mình đã bị vong ma quấy phá. Và cũng chính trong đêm hôm đó luôn á, thì bà ấy có một cái giấc mơ nó khá là kỳ lạ. Đang ngủ thì bỗng dưng bà ấy nghe thấy bên tai có tiếng đập cửa rất là mạnh. Bà ấy mới đi xuống mở cửa ra thì trước mặt bả là hai người rất là cao to, tự xưng là cậu mợ. Thì hai người này mới nói là trong vòng 10 ngày tới không được cho cái thằng bé này nó đi ra ngoài vào ban đêm, và tuyệt nhiên không được mở cửa cho bất kỳ ai vào lúc nửa đêm. Sau khi nói xong thì hai người này mới giao cho người mẹ một cái đứa bé. Và lúc này bà mẹ cũng tỉnh dậy. Bà ấy ngờ ngợ không biết cái giấc mơ đó liệu nó là thật hay nó là một cái điềm báo gì cho gia đình mình chăng. Và lúc này bà ấy ngay lập tức đốt nhang khấn vái tổ tiên ông bà cậu mợ. Cho đến cái ngày thứ 8 sau khi bà nằm mơ mọi người,
Thì quả thật đêm hôm đó đó có cái tiếng gõ cửa rất là mạnh luôn á. Ba mẹ hốt hoảng mới hỏi á, ai gõ cửa ngoài kia vậy? Thì bên ngoài á mới vọng vô một cái giọng nói khá là quen thuộc của một cái người hàng xóm gần nhà. Bà ấy mới nói á, cô ơi mở cửa giúp gia đình tôi với, có chuyện gấp lắm. Bà ấy nghe thì nhận ra giọng người này á là bà Tư ở gần nhà mọi người. Bà ấy phân vân không biết có nên mở cửa hay không, thì cái tiếng đập cửa ngày càng mạnh hơn. Con bé Ba nó đang ngủ ở phía trong nhà, nó nghe như vậy á, nó mới chạy ra nó định mở cửa. Thì mẹ nó mới cản lại, kêu không có được mở cửa. Nó mới hỏi, sao vậy mẹ, sao lại không được mở cửa? Thì bà mới nói, bà Tư mới đi về đám giỗ hồi chiều này, thì không có cái lý do gì mà bây giờ bà ấy có thể về đây để mà gõ cửa gia đình mình được. Nghe mẹ mình nói như vậy á, thì con bé này nó cũng khá là sợ, và cả gia đình ngồi túm lại ôm lấy nhau. Lúc này ở phía bên ngoài á, nghe trong nhà yên tĩnh quá, không có dấu hiệu mở cửa, cho nên họ ngày càng đập cửa mạnh hơn. Và ngay sau đó là những cái tiếng bước chân dồn dập, kiểu như quân lính mà người ta đi hành quân mà nó kéo theo một cái binh đò vậy mọi người, làm cho cái nhà này mà nó lung lay luôn á, đất mà rung chuyển luôn á. Cả gia đình sợ rất là nhiều luôn á, ngồi im ôm lấy nhau không dám lên tiếng luôn á. Cho đến sáng ngày hôm sau, khi mà trời sáng hẳn luôn rồi á, ba mẹ mới dám mở cửa để cho các con mình đi ra ngoài á. Thì lúc này cả gia đình thấy xung quanh á, cỏ rồi rau rồi cây cối bị giẫm đạp nát hết trơn luôn, dấu chân rất là nhiều luôn á. Và cũng lạ thay, kể từ sau cái ngày hôm đó đó, thì gia đình này không có bị quấy phá nữa. Nửa đêm thì cũng không có tiếng đập cửa giống như cái ngày hôm đó nữa mọi người. Và cái thằng Cả này á, cái sức khỏe của nó ngày một khỏe hơn, và gia đình này cũng không có bị bất kỳ một đứa bé nào phải mất mạng oan bởi những cái tội ma quỷ đến bắt hồn nữa nha. Trong cái câu chuyện này á, thì mọi người sẽ thấy có xuất hiện khá là nhiều những cái chi tiết trong cái bài đồng dao. Ví dụ như cái cổng thật to mà cái thằng con trai Cả nó có nhắc đến đó, đó chính là cái cổng trời ở trong cái bài đồng dao này nè. Rồi về cái phương thuốc á, thì cũng có nhắc đến dê, rồi cóc, rồi gà nè mọi người. Hoặc là cái chi tiết ở hai cái câu cuối á, là ngồi thụp xuống và đóng sập cửa lại. Ở một số địa phương á, người ta có hay nói câu này. Hoặc là những cái câu ví dụ như là hành quân lính hay là tiếng bước chân gì đó cũng được nhắc đến trong cái bài đồng dao này rất là nhiều. Kể từ sau khi cái sự việc xảy ra cho gia đình này á, thì những cái người dân trong vùng á, người ta đồn thổi nhau, rồi người ta làm nên cái bài đồng dao này. Mục đích đó là để răn đe những cái bậc cha mẹ để họ có thể để ý đến con mình nhiều hơn, quan tâm chăm sóc đến con mình nhiều hơn, để không có xảy ra những cái sự việc đáng tiếc giống như gia đình này nha mọi người. Ok, và đó là câu chuyện của Thảo ngày hôm nay. Thảo muốn chia sẻ với mọi người. Không biết mọi người có câu chuyện nào muốn Thảo chia sẻ ở trên đây không ạ? Nhớ comment ở phía bên dưới, hoặc gửi vào email hoặc fanpage của Thảo nha. Lâu lắm rồi thì Thảo mới làm clip để kể chuyện tâm linh cho mọi người. Và nếu như mọi người vẫn còn yêu thích em, nhớ nhấn like, chia sẻ và đặc biệt là nhấn đăng ký kênh để ủng hộ Thảo ra thêm nhiều những clip mới nữa nha. Và cuối tuần Thảo xin chúc tất cả mọi người có một ngày cuối tuần thật vui vẻ, ấm áp, hạnh phúc, an lành. Và Thảo xin chúc tất cả mọi người ngủ ngon. Bye bye. Đừng quên nhấn like video và hãy nhấn đăng ký kênh nếu như mọi người chưa đăng ký để đón xem những video mới nhất của Tâm Thảo nhé. Còn bây giờ xin nói lời chào thân ái và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Xin chào.